Mình không hề làm quá lên đâu. Thật đấy. Hôm nay mình có một chuyện muốn khoe với các bạn. Đó là dù mình chưa nhận được bằng cứng, bằng giấy, nhưng mình đã chính thức có xếp loại bằng của mình. Đó chính là ta-da! Sắp tới mình sẽ có một chiếc lót chuột loại xịn nhất, bằng xuất sắc. Về cơ bản thì loại bằng của mình theo tên gọi đúng của nó là First Class, có nghĩa là bằng hạng nhất đấy. Thì về bên Anh đây là loại bằng gọi là cao nhất rồi, không thể cao hơn được nữa. Mình thật sự không thể biết được là nó quy đổi sang bằng của Việt Nam nó là bằng xuất sắc hay là bằng giỏi. Và cũng có một số nguồn cho rằng bằng này tương đương với 4.0 GPA theo tiêu chuẩn của Mỹ. Mà các bạn nhá, loại bằng này chỉ có 10% sinh viên của cả nước là có thôi đấy. Các chương trình mình học đều là chương trình của Đại học Greenwich ở bên Anh. Và tất nhiên là mình học hoàn toàn bằng tiếng Anh nha. Với chương trình khó khăn như thế cho nên trường nổi tiếng là đầu vào thì dễ, nhưng đầu ra thì khó, nhưng mà chất. Ok, trước khi chúng ta vào video thì mình muốn giới thiệu một chút. Đây là kênh Discord của mình. Và có rất nhiều kênh chat chung để các bạn có thể hỗ trợ và giúp đỡ nhau ở đây. Và vào tối thứ 5 hàng tuần ở đây thì mình luôn luôn có một talk show để nói chuyện trao đổi với các bạn nhiều hơn. Nếu các bạn muốn mình hỗ trợ sâu hơn, hãy vào Discord, link ở bên dưới phần mô tả. Và trước khi chúng ta đến với những cái cách để các bạn có thể thành công trong học tập thì mình xin phép được chia sẻ một câu chuyện. Trước đây cái thành tích học hồi cấp 3 của mình nó chưa bao giờ là tốt cả, và có thể nói là không ổn. Và minh chứng rõ nhất đó chính là mình đã trượt đại học. Đúng, đáng ra là mình đã thôi học cao lên từ 4 năm trước rồi, nhưng mình đã đánh liều và quyết định đăng ký xét học bạ vào Đại học Greenwich Việt Nam. Hey, nói nhỏ nhá, đến bây giờ ấy, bố mẹ mình vẫn chưa biết được là mình trượt đại học, mà cứ nghĩ là mình không đăng ký nguyện vọng nào để vào được trường này. Vấn đề ở đây là khi vào đó rồi thì mình không thể ham chơi được nữa. Bởi vì so với mặt bằng chung thì học phí ở đấy rất là đắt. Nói chung thì học lại xương nó đã bằng một con xe máy rồi. Mà bố mẹ mình thì biết là cái lực học của mình nó đến đâu, cho nên là bố mẹ mình cũng phản đối lắm chứ. Nhưng đó cũng là lúc mà mình đã nhận ra là mình đã phụ lòng tin tưởng của bố mẹ như thế nào. Vậy cho nên mình quyết tâm lấy lại lòng tin đấy bằng một giao hẹn. Bố mẹ, con xin bố mẹ đây, hãy cho con cơ hội cuối cùng này đi. Con hứa sẽ học thật chăm, không trượt môn nào cả. Nếu bố mẹ không đồng ý, vậy thì được. Con sẽ giao với bố mẹ một giao kèo. Đó là nếu con chỉ cần trượt một môn thì bố mẹ hãy cho con về Nam Định, không học nữa. Con quyết tâm rồi. Và với cái áp lực từ giao kèo đó với bố mẹ, mình đã phải cố gắng hết mình. Suốt ngày này qua năm khác, mình bắt đầu nhận thấy rõ sự thay đổi của bản thân khi mà cố gắng nghe giảng và tiếp thu kiến thức. Dần dần bộ não trở nên thông minh, nhạy bén hơn. Và lúc đó mình mới nhận ra là thực sự thì khả năng học của mình nó không hề dốt, thậm chí còn có thể là giỏi. Nhưng giỏi không thôi thì chưa có tác dụng, đúng không? Nó phải kèm với sự chăm chỉ qua những đêm thức trắng làm bài luận, chạy deadline. Và cũng có một lần mà mình học tập làm việc quá sức, thế cho nên dẫn đến bị suy nhược cơ thể và phải vào viện truyền nước trong một thời gian. Đó, các bạn có thể nhìn thấy thật sự là thời gian vừa rồi là mình rất stress công việc này, cùng với cả học hành nữa, thì là nó đồn nén lên vai mình rất nhiều. Mình đang phấn đấu rồi, bây giờ là năm cuối rồi và còn vài tháng nữa, 2 tháng nữa là nộp bài, thì mình hướng đến bằng xuất sắc ấy, nhưng quá nhiều việc nó đổ dồn lên vai. Cũng có những lúc tí nữa thì mình khóc rồi ấy chứ. Nhưng mà tất nhiên ông trời không bao giờ phụ lòng người cả. Cuối cùng thì cái thành quả, cái trái ngọt của mình đã đến. Như các bạn thấy ở trên, một loại bằng xuất sắc mà chỉ 10% sinh viên cả nước mới có.
Vậy nên các bạn thực sự bản thân các bạn cũng thông minh lắm đấy, chỉ là các bạn chưa khai phá nó ra thôi. Và đó cũng là lúc mà mình đã nhận thức được bản thân và tạo ra được cái cách đầu tiên, đó chính là phải đặt mục tiêu. Tưởng tượng thế này nhá, nếu không có được mục tiêu thì các bạn chả biết là mình phải theo đuổi điều gì trong cuộc sống, dẫn đến các bạn bị chán nản và mất động lực. Và đôi lúc các bạn sẽ tự hỏi là mình học để làm gì. Vậy thì chúng ta sẽ cần phải đặt mục tiêu một cách từ từ. Ban đầu hãy làm quen với đặt những cái mục tiêu nhỏ và hoàn thành chúng trước. Chẳng hạn như là hôm nay mình cố gắng hiểu được bài tập ở trên lớp, sau đấy thì mình sẽ nâng cao mục tiêu của mình dần dần lên cho đến khi mà mình có thể khám phá được cái tiềm năng của bản thân. Thật sự thì đầu tiên mình cũng chỉ đặt cái mục tiêu là chỉ để qua môn thôi. Nhưng mà cuối cùng về sau mình lại nhiều lần qua môn quá và nhận ra cái tiềm năng thực sự của bản thân là mình còn giỏi hơn cả thế nữa. Cho nên lúc đấy mình đã nâng cao cái mục tiêu của mình hơi cao lên một tí nữa. Đó chính là từ bằng trung bình qua môn cho lên bằng giỏi. Rồi cuối cùng mình thấy giỏi vẫn nằm trong cái khả năng của mình, thế cho nên là mình cố gắng nâng cái tiêu chuẩn lên cao nữa. Bằng xuất sắc thì tùy vào cái độ lớn của cái mục tiêu của bạn, có thể chỉ là kiếm bằng và ra trường, có thể là kiếm việc, hoặc còn cao hơn nữa là tìm hiểu về kiến thức và đi sâu về nó. Và cái khao khát mà muốn tìm hiểu về kiến thức ấy sẽ luôn luôn truyền động lực cho các bạn phải học giỏi hơn nữa. Vậy để mà có động lực để tìm hiểu sâu hơn, theo đuổi nó, thì chúng ta sẽ đến với cách thứ hai. Đó chính là hãy kiếm một công việc liên quan đến cái ngành học của bạn. Thì ví dụ như mình là học quản trị kinh doanh, thì trong khoảng thời gian mà mình học ấy, từ khoảng năm nhất là mình đã có một công việc, đó là làm nhân viên marketing. Mình làm ở công ty đấy được 2 năm và sau đó mình chuyển sang một agency khác. Và ở đấy mình lên chức leader một đội nhóm. Khi mà mình lên được chức leader ấy, thì có rất nhiều những cái kiến thức mà mình học ở trên trường về quản trị đã được khai mở lại. Và lúc đấy mình bắt đầu chợt nhận ra khi mà mình đụng đến cái công việc thực sự là hóa ra nó là như thế à. Các cụ đã nói rồi, học thì đi đôi với hành. Mà khi các bạn vừa học vừa được thực hành những cái mà mình học, thứ nhất là các bạn sẽ nhớ lâu hơn, và thứ hai là các bạn sẽ có cái năng lượng, cái động lực để muốn tìm hiểu sâu hơn, tiếp thu thêm nhiều kiến thức ở cái môn học để chúng ta có thể phục vụ lại cho cái công việc của chúng ta. Lúc đấy các bạn vừa được nhớ kiến thức, lại còn có thêm khao khát chủ động đi tìm kiến thức. Tuy nhiên thì chỉ có đam mê thôi là chưa đủ. Bên cạnh đấy chúng ta cũng cần những công cụ tuyệt vời để có thể hỗ trợ chúng ta làm việc, làm bài học tập nó nhanh hơn, đúng không? Thì đây chính là hai công cụ mà mình hay dùng nhất và mình cảm thấy nó cực kỳ hiệu quả. Đầu tiên là Quillbot, bởi các bài luận của mình hoàn toàn bằng tiếng Anh và trung bình có khoảng 3.000 từ. Một ví dụ điển hình khác nữa của mình đó là bài này nè, 12.000 từ. Thì cần phải có một cái phần mềm đấy để có thể giúp mình paraphrase, làm bài nó nhanh hơn, tránh bị lỗi đạo văn. Vì những cái bài luận mà mình làm yêu cầu trích nguồn cực kỳ nhiều. Mà nhắc đến trích nguồn ấy thì các bạn có biết là để mà làm được những cái bài luận đấy, mình phải trích được những cái nguồn nó cực kỳ uy tín. Và đặc biệt là phải tìm nguồn ở trên Google Scholar. Nhưng mà đôi khi là ở trên đấy nó cực kỳ khó tìm, bởi vì bài báo nó cứ bị lan man và nó không đúng những cái thông tin mà mình cần tìm. Vậy nên mình có một trang web mà rất hay dùng, đó chính là Emerald. Đây là một trang web mà nó có đầy đủ tất cả các bài báo học thuật mà ngắn gọn lại uy tín, cả các cái trích đoạn của các bài báo học thuật khác, mà có thể giúp các bạn là tìm được cái bài nó đúng trọng tâm, đúng những cái thông tin mà các bạn cần trích nguồn. Ngoài ra thì mình cũng thường xuyên là tìm những cái công cụ giúp mình học tập và làm việc nó dễ hơn. Và tình cờ là mình thấy được một kênh TikTok rất hay của bạn Ngọc Anh Bùi ở trên TikTok. Đây không phải là quảng cáo mà mình nhắc đến là bởi vì mình thực sự thấy là kênh của bạn ấy đem lại rất nhiều giá trị cho mình và cho tất cả các bạn nữa. Phải nói thật nhá, là xem xong bạn này mình còn cảm thấy bản thân mình kém lắm. Nhưng các bạn chỉ có công cụ tuyệt vời thôi thì chưa đủ. Chúng ta còn cần những con người tuyệt vời nữa. May mắn của mình là đã chơi được với một đội các bạn học cực kỳ chăm chỉ và cũng đặt mục tiêu giống như mình. Các bạn để phát triển được thì chúng ta cần một đội nhóm sẵn sàng đi cùng nhau. Và cuối cùng thì cả nhóm mình là nhóm duy nhất từ trước đến nay các thành viên trong nhóm đều đạt loại bằng xuất sắc hết. Khi mà các bạn đặt vào một cái môi trường như thế, đi cùng với những cái con người chăm chỉ, thì các bạn sẽ cố gắng phải vươn lên để sánh bước được cùng họ. Nếu không, bản thân các bạn sẽ bị đào thải. Điều tuyệt vời nữa là khi mà có một nhóm học với nhau thì các bạn trong nhóm mỗi người có một cái thế mạnh riêng
và mỗi người trong đấy có một cái nguồn tài nguyên học liệu riêng. Và khi bạn là một thành viên thì bạn có thể tiếp cận tất cả những cái nguồn học liệu đấy, các bạn ấy sẽ sẵn sàng chia sẻ cho bạn. Đó là những cái cực kỳ cần thiết trên con đường học tập của bạn. Ví dụ như là các kiến thức hay của cô giáo giảng mà các bạn ghi chép lại mà nhỡ đâu mà mình quên rồi, hay là những cái dàn bài luận mà các bạn ấy tích góp lại từ cái lối tư duy của họ, và sau đấy chúng mình sẽ đem lại và xào so sánh với nhau, và từ đó thì sẽ ra được một cái dàn bài luận hoàn chỉnh. Đến lúc đấy, việc của tất cả các thành viên trong nhóm còn lại phải làm đó chính là điền vào chỗ trống. Tựu chung lại thì mỗi người trong nhóm đều có thể giúp đỡ nhau về cả mặt kiến thức cho đến mặt tinh thần. Mình còn nhớ như in những buổi cả nhóm đã cùng thức với nhau và giúp nhau làm bài tập cho đến tận 3 giờ sáng. Nhìn vào những cái con người chăm học đấy thì các bạn sẽ có một cái nguồn động lực rất lớn để có thể bước tiếp trên con đường học tập đầy gian nan. Và một lần nữa, nếu các bạn chưa tìm được cho mình một nhóm học tập hay vẫn còn gặp khó khăn trong những cái bài tập hóc búa, vậy thì các bạn có thể tham gia vào cái nhóm Discord của mình ở bên dưới. Group chat đấy là chỗ mình có thể support các bạn đỡ hơn, và có một kênh giải bài tập các bạn ấy lập riêng ra chuyên môn up bài hóa và bạn cắt cái loại bài toán khác vào đấy để nhờ các bạn trong đấy giải cùng. Link ở bên dưới phần mô tả nhé. Và hết video rồi. Đến đây thì mình hy vọng là cũng có thể lan tỏa được một chút ít cái động lực học tập nào đó đến các bạn. Và nếu các bạn thấy hay, hãy nhớ bấm like, share và subscribe để không bỏ lỡ bất kỳ video nào sắp tới nhé.